Có bao giờ chúng ta tự hỏi, một thiên tài Nobel, người thay đổi cả cách thế giới suy nghĩ về kinh tế, chính trị, thậm chí AI ngày nay, bằng một ý tưởng đơn giản mà lại từng lang thang ở châu Âu như kẻ điên, nghe tiếng thì thầm từ báo chí và nghĩ mình là điệp viên của Chúa chưa? Đó là Jonas, cha đẻ nguyên lý cân bằng Nash, từng đoạt giải Nobel kinh tế cho công trình lý thuyết trò chơi và Abel toán học. Một bộ óc vĩ đại, nhưng lại không thể kiểm soát nổi chính tâm trí của mình, rơi vào địa ngục tâm thần phân liệt suốt 25 năm. Và giữa bóng tối đó, có một người phụ nữ, không phải bác sĩ tâm thần, cũng không phải nhà khoa học vĩ đại, mà chỉ là một cô gái El Salvador từng mơ làm Madame Curie thứ hai, nhưng lại trở thành ngọn hải đăng cứu lấy thiên tài ấy. Người duy nhất không bỏ rơi ổng chính là người từng phải ký giấy đưa ổng vô viện tâm thần lúc bụng mang dạ chữa 8 tháng. Câu chuyện này không chỉ là về Jonas, mà là về Alicia Nash, người phụ nữ đã cứu một tâm hồn tan nát bằng tình yêu thầm lặng, kiên cường gần nửa thế kỷ. Nếu không có bà, có lẽ thế giới đã mất đi Jonas để mà nhớ, để mà học hỏi. Alicia không phải vợ thường đâu ngang. Cô ấy là minh chứng sống, tình yêu thực sự không phải lúc nào cũng ngọt ngào, mà đôi khi là đau đớn, hy sinh và không bao giờ buông tay. Hôm nay kênh Nhất Thế Giới không kể phim Hollywood đâu. Mặc dù bộ phim Một Tâm Hồn Đẹp về cuộc đời của thiên tài Jonas này đã giành được 4 giải Oscar rồi đấy. Tôi kể chuyện thật 100%, chuyện về những góc khuất ít ai biết, bệnh tâm thần kinh hoàng, hy sinh thầm lặng của Alicia, sức mạnh hồi phục thần kỳ mà y khoa gọi là không thể và cả những góc khuất mà không kênh nào kể nữa đấy. Nghe tới cuối đi ngang, vì câu chuyện này có thể chạm tới tim mấy bạn, đặc biệt ai đang đấu tranh với nỗi đau riêng. Bắt đầu thôi nào. Jonas, cha đẻ của nguyên lý cân bằng Nash. Cho ai chưa biết về thiên tài vĩ đại này thì John Fox Nash Jr. sinh ngày 13 tháng 6 năm 1928 ở Bluefield, một thị trấn nhỏ xíu miền núi Appalachia, nước Mỹ. Ba ổng cũng tên John Fox Nash Sr., là kỹ sư điện tử làm cho công ty điện Appalachian Electric Power. Má ổng tên Margaret Virginia Martin, trước khi cưới là cô giáo dạy tiếng Anh với Latin. Ổng có em gái Martha sinh năm 1930. Từ nhỏ Nash đã khác người dữ lắm, không thích chơi với bạn bè, cứ ngồi một mình đọc sách, chơi cờ, huýt sáo nguyên bản nhạc Bach, kiểu lập dị mà thiên tài. Thầy cô, bạn bè đánh giá ổng là đứa trẻ khá lập dị. 12 tuổi tự học toán nâng cao, Nash thường xuyên viết ra những phương trình phức tạp, khó hiểu, say sưa tìm lời giải mà quên hết mọi thứ xung quanh. Thế là, cha mẹ thấy con có năng khiếu toán học kinh khủng, quyết định cho ổng học chương trình toán cao cấp ngay từ trung học. Mọi người biết không, nhờ học giỏi xuất sắc, ổng nhận học bổng vô Đại học Carnegie Institute of Technology, giờ là Carnegie Mellon, ban đầu học kỹ thuật hóa học, rồi chuyển sang hóa học, cuối cùng mới toán. Năm 1948 tốt nghiệp cử nhân lẫn thạc sĩ toán luôn, mới 20 tuổi. Cùng năm đó, ổng nhận học bổng vô Princeton University, trường danh giá nhất Mỹ về toán, nơi Albert Einstein, von Neumann từng học. Nash đến nơi mơ ước của bao nhà toán học trẻ, nhưng ổng không có bạn bè, chỉ nói chuyện với bảng đen, cô lập, áp lực mình phải là người vĩ đại nhất. Chỉ 2 năm sau, năm 1950, mới 22 tuổi, Nash bảo vệ tiến sĩ với luận án vỏn vẹn 28 trang mà thay đổi cả thế giới. Luận án tên Non-Cooperative Game giới thiệu khái niệm cân bằng Nash Equilibrium, cái mà sau này dùng trong kinh tế, chính trị, sinh học tiến hóa, thậm chí AI ngày nay. Công trình này góp phần giúp ổng đoạt Nobel Kinh tế 1994 và sau này Abel Prize toán học 2015. Giải thích cân bằng Nash siêu đơn giản. Nhiều trò chơi hoặc tình huống đời thực có xu hướng phát triển đến trạng thái ổn định, dự đoán được, gọi là cân bằng Nash. Đó là khi mọi người chơi bất hợp tác, quyết định độc lập, không thông đồng. Mỗi người chọn hành động tốt nhất cho mình, giả sử người khác cũng làm vậy. Kết quả, không ai muốn thay đổi lựa chọn nếu biết người kia không thay đổi, vì thay đổi chỉ làm mình tệ hơn. Hãy tưởng tượng bạn đang chọn ngành đại học. Bạn biết bạn bè cũng chọn vì lương cao. Nếu tất cả đều chọn kinh tế, điểm chuẩn cao kinh khủng, cạnh tranh dữ dội. Nash nói,
Cân bằng là khi không ai muốn thay đổi lựa chọn nếu biết người khác không thay đổi. Wow. Hoặc ví dụ đời thường, giờ tăng tầm, ai cũng chen lấn kẹt xe hơn, chậm hơn. Nhưng nếu mọi người giữ khoảng cách, nhường nhịn một chút, đường thông thoáng, ai cũng về nhà nhanh hơn. Đó chính là cân bằng Nash, không ai muốn thay đổi nếu biết người khác không thay đổi, vì thay đổi chỉ làm kẹt hơn thôi. Alicia, cô gái El Salvador mơ làm Madame Curie. Alicia không sinh ra trong một bi kịch mà trong một gia đình có điều kiện và coi trọng giáo dục. Ngày 1 tháng 1 năm 1933, ở San Salvador, El Salvador, một cô bé chào đời trong cái biệt thự đẹp lung linh. Alicia Esther Lack de Lopez Harrison. Cha là bác sĩ y khoa nổi tiếng, mẹ từ dòng họ thượng lưu, ông nội là kỹ sư hóa học, dì ruột là nhà thơ vĩ đại Alice Lack de Venturino, được Tổng thống El Salvador vinh danh nhiều lần. Cô bé Alicia lớn lên giữa sách vở, nói 3 thứ tiếng thành thạo, Tây Ban Nha, Pháp, Anh, du lịch khắp nơi, sống sung túc. Bạn bè gọi cô là công chúa El Salvador, vừa kiêu sa, vừa mang tinh thần noblesse oblige, kiểu người quý tộc phải có trách nhiệm với xã hội, phải giúp đỡ người khác. Từ nhỏ, Alicia đã mơ trở thành Madame Curie thứ hai, nhà khoa học hạt nhân vĩ đại. Cha cô tự hào kinh khủng, luôn ủng hộ giấc mơ ấy, vì gia đình coi trọng trí tuệ hơn hết thảy. Nhưng đời không phải lúc nào cũng êm đẹp đâu ngang. Rồi năm cô 11 tuổi, năm 1944, mọi thứ sụp đổ. Cha cô quyết định đưa cả nhà di cư sang Mỹ. Họ bỏ lại villa, bỏ bạn bè, bỏ cuộc sống hoàng gia, để bắt đầu lại từ con số 0 ở Biloxi, Mississippi, thị trấn nhỏ miền Nam, rồi tới New York. Alicia phải thích nghi hoàn toàn mới, từ công chúa nói 3 thứ tiếng, sống ở biệt thự, giờ thành học sinh nhập cư ở Mỹ, giữa văn hóa khác biệt. Nhưng cô không chịu gục ngã. Cầm thư giới thiệu của đại sứ El Salvador, Alicia bước vào Marymount School, trường nữ sinh công giáo danh giá nhất Upper East Side, Manhattan. Cha cô viết thư cho hiệu trưởng, con gái tôi mơ làm nhà khoa học hạt nhân như Marie Curie. Xin ông giúp nó thực hiện giấc mơ. Và cô đã làm được thiệt. Năm 1955, Alicia tốt nghiệp MIT với bằng vật lý, một trong 16 nữ sinh duy nhất giữa biển 800 nam sinh. Thời đó phụ nữ học khoa học khó khăn dữ, nhưng Alicia vẫn giữ nguyên giấc mơ khoa học. Cho đến ngày gặp một chàng trai kỳ lạ tên Jonas ở hành lang vật lý MIT. Ông là giảng viên dạy lớp Advanced Calculus for Engineer, cô là sinh viên. Từ khoảnh khắc ấy, câu chuyện tình yêu vĩ đại bắt đầu. Một công chúa trí thức gặp một thiên tài lập dị và định mệnh thay đổi cả hai cuộc đời. Tình yêu của Alicia hy sinh thầm lặng. Jonas mê cô vì cô ấy đẹp và thông minh y như chính ông vậy. Họ cưới năm 1957. Alicia mơ một gia đình hạnh phúc, một sự nghiệp khoa học. Jonas vẫn dạy ở MIT, nghiên cứu phương trình đạo hàm riêng, hình học vi phân, toàn thứ khó nhằn. Mà chỉ 2 năm sau, bóng tối ập tới, năm 1959, lúc Jonas 31 tuổi, khi vợ đang mang thai con trai John Shirley, sau này cũng bị tâm thần phân liệt và lấy PhD toán. Nash bắt đầu phát bệnh, bị triệu chứng hoang tưởng kinh khủng, nghe tiếng thì thầm, nghĩ FBI đuổi giết, viết thư cho tổng thống, thậm chí sau này lang thang ở bầu trời châu Âu không nhà cửa. Alicia giấu bệnh với mọi người, hy vọng ổng tự khỏi, mà không được. Khi bụng 8 tháng, cô phải ký giấy đưa chồng vô McLean Hospital, viện tâm thần nổi tiếng. Jonas giận cô tới mức không thèm nói chuyện cả năm trời. Con trai sinh ra năm 1959, không có tên trong 1 năm, vì Alicia muốn để chồng tỉnh lại đặt tên cho con. Sau khi xuất viện, Nash bỏ việc MIT luôn cái ghế giáo sư danh giá, ông rút hết tiền hưu bổng, bán sạch đồ đạc. Ông trốn sang châu Âu, lang thang 9 tháng trời, năm 1959 đến 1960. Paris, Luxembourg, Geneva, Rome, thậm chí lẻn qua Iron Curtain sang Đông Đức. Ông đòi từ bỏ quốc tịch Mỹ, xin tị nạn khắp nơi, nộp đơn Liên Hợp Quốc muốn làm công dân thế giới. Ông viết thư tùm lum, tự xưng là hoàng đế, là thiên thần cứu thế giới, lang thang ngủ vỉa hè, không ăn uống, chỉ có ảo giác.
Alicia lúc đó mới sinh con xong đang yếu xìu, nhưng bà bỏ con sơ sinh cho mẹ đẻ của mình, rồi bay một mình sang châu Âu tìm chồng. Bà theo dấu ổng qua bao nhiêu nước, van xin ổng về nhà, nhưng mà không được. Cuối cùng, Alicia phải làm chuyện đau lòng nhất, phối hợp với đại sứ quán Mỹ, gọi cảnh sát Pháp bắt Jonas, đưa ổng lên máy bay trục xuất về Mỹ. Nas sau này kể, tôi bị đưa về trong xiềng xích như nô lệ. Ổng căm ghét bà Alicia kinh khủng, nghĩ bà phản bội, bán đứng ổng. Năm 1960 đến 1963, Nas vô viện liên tục tiêm insulin, sốc điện, dùng thuốc mạnh. Alicia tin rằng nếu ổng được hòa nhập lại cộng đồng toán học ở Princeton, tinh thần sẽ tốt hơn. Đại học Princeton chấp nhận mời ổng về. Alicia đi làm lập trình viên máy tính, nghề hiếm phụ nữ hồi đó, để nuôi con, trả tiền viện. Năm 1963, Alicia ly hôn chồng vì kiệt sức, nhưng cô không tái hôn với ai hết trơn. Đến năm 1970, Nas ra viện lần cuối. Alicia lúc đó sống một mình ở Princeton Junction, nói với ông: "Tôi không thể lấy lại anh làm chồng, nhưng anh có thể ở nhà tôi, với tư cách người thuê phòng, boarder, vì không ai trên đời này chịu nhận anh đâu." Đó là khoảnh khắc thay đổi tất cả, khoảnh khắc cứu mạng Jonas. Ông sống trong ngôi nhà ấy suốt 45 năm, ăn cơm bà nấu, bà giặt quần áo, giúp ông dần già đi khỏi bệnh mà không cần thuốc. Nas từng viết: "Tôi đã được che chở ở đây, tránh khỏi cảnh vô gia cư." Mà lạ thay, từ cuối thập niên 80, ông dần hồi phục tự nhiên, không cần thuốc, dừng thuốc sau năm 1970, nhờ tuổi già thay đổi hormone và lý trí dần loại bỏ ảo giác. Y khoa gọi là thần kỳ, chỉ khoảng 10 đến 20% bệnh nhân tâm thần phân liệt làm được vậy mà không thuốc mãi mãi. Ông đã bắt đầu trò chuyện một cách tỉnh táo, thậm chí có thể bàn bạc vài vấn đề toán học có ý nghĩa. Qua đây tôi có thể nói rằng bệnh tâm thần không phải hết thuốc chữa. Nhờ vào tình yêu và chỗ dựa an toàn, đã làm được điều y khoa không tin nổi luôn. Một điều y khoa gọi là thần kỳ. Năm 1994, 66 tuổi, ông nhận Nobel Kinh tế vì cân bằng Nas. Nas nhìn thẳng Alicia, giọng run run: "Tôi ở đây tối nay, chỉ vì em." Sau giải Nobel, ông trở lại làm giáo sư toán học ở Đại học Princeton. Ông không giảng dạy mà chỉ lặng lẽ làm nghiên cứu. Năm 1998, thế giới lại xôn xao một lần nữa khi cuốn tiểu sử A Beautiful Mind, tựa Việt, Một tâm hồn đẹp, được xuất bản. Tác giả là bà Sylvia Nasar, nhà báo kinh tế kiêm giáo sư báo chí Đại học Columbia, viết hơn 400 trang về cuộc đời Jonas, dựa trên phỏng vấn sâu và tài liệu thật. Cuốn sách này thắng giải National Book Critics Circle Award cho thể loại tiểu sử năm 1998 và là một trong những ứng cử viên cuối cùng cho Pulitzer Prize, giải Pulitzer danh giá. Rồi năm 2001, Hollywood dựng thành bộ phim cùng tên do đạo diễn Ron Howard chỉ đạo, Russell Crowe thủ vai Nas, Jennifer Connelly vai Alicia. Phim ra mắt tháng 12 năm 2001 và đến năm 2002, nó gặt hái thành công lớn, thắng 4 giải Oscar, bao gồm phim hay nhất, Best Picture, đạo diễn xuất sắc nhất cho Ron Howard, kịch bản chuyển thể hay nhất và nữ phụ xuất sắc nhất cho Jennifer Connelly. Cuộc đời đầy sóng gió của Jonas cùng tình yêu kiên cường của Alicia đã lay động trái tim hàng triệu khán giả khắp thế giới. Mà phim Hollywood có chút mềm hóa so với đời thật, ảo giác được làm đẹp hơn, bỏ qua một số chi tiết đau lòng như ly hôn năm 1963 hay Nas từng có con riêng John David Steyer, sinh năm 1953, với Eleanor Steyer, y tá Boston. Nas lúc đó không nhận con hông cấp dưỡng, khiến mẹ con họ khổ sở, thậm chí bà còn gửi con vô viện dưỡng lão tạm thời. Sau này họ mới liên lạc lại, nhưng đó là phần tiếc nuối trong đời Nas. Việc thêm con riêng, bỏ bê con, hoặc các chi tiết khác như Nas từng có special friendship với đàn ông, ám chỉ đồng tính luyến ái tạm thời, sẽ làm nhân vật Nas xấu hơn, khó được khán giả đồng cảm.
Sylvia Nasa, tác giả sách, đã viết rõ những phần này trong sách, nhưng phim Hollywood không kể chi tiết này để giữ hình ảnh đẹp hơn, dễ đồng cảm hơn cho khán giả, làm đẹp để phim thắng 4 giải Oscar. Nhưng cái cốt lõi vẫn giữ, tình yêu có thể cứu rỗi một tâm hồn tan vỡ. Năm 2001, họ tái hôn sau 38 năm ly hôn. Năm 2009, hai người cùng đi vận động Quốc hội Mỹ bảo vệ chương trình sức khỏe tâm thần vì con trai John Charlie Mann cũng mắc bệnh giống cha. Năm 2015, Jonas vừa nhận giải Abel Oscar toán học ở Na Uy cho công trình phương trình đạo hàm riêng. Ông 86 tuổi, Alicia 82 tuổi. Họ bay về Mỹ, ngồi taxi trên New Jersey Turnpike. Chỉ một ngày sau khi về nhà, taxi mất lái, lao vào guardrail. Cả hai bị văng ra ngoài, ra đi ngay tại chỗ, tay nắm tay. Chỉ vài giờ trước, họ còn cười nói, còn sống những ngày vinh quang muộn màng, số phận đôi khi tàn nhẫn dữ lắm đúng không các bạn? Nhưng nó cũng đẹp lạ lùng, họ ra đi cùng nhau, như cách họ đã sống bên nhau, trong bệnh tật, trong hy sinh, trong tình yêu không bao giờ buông. Cuộc đời Jonas, một thiên tài thay đổi thế giới bằng cân bằng Nash, rồi rơi vào địa ngục tâm thần phân liệt suốt 25 năm, rồi vinh quang muộn màng với Nobel và Abel và cuối cùng kết thúc bi thảm. Nhưng nếu không có Alicia, có lẽ không có hồi kết đẹp đẽ ấy. Alicia không phải siêu anh hùng, bà chỉ là một cô gái El Salvador mơ làm Madame Curie, từng ký giấy đưa chồng vô viện khi bụng 8 tháng, từng bay sang châu Âu van xin, từng gọi cảnh sát bắt chồng để cứu ông, từng đón ông về làm người thuê phòng khi không ai nhận. Bà mất sự nghiệp, mất sức khỏe, mất cả những năm tháng thanh xuân để đổi lấy một tâm hồn được hàn gắn. Và trong bài phát biểu Nobel năm 1994, Nash nhìn thẳng Alicia, giọng run run nói: "Tôi luôn tin vào số, vào phương trình, vào logic và lý trí. Nhưng sau cả đời theo đuổi những thứ ấy, tôi hỏi, logic thực sự là gì? Ai quyết định lý trí? Hành trình của tôi đưa tôi đến vật lý, siêu hình, ảo giác, rồi quay về. Tôi đã khám phá ra điều quan trọng nhất trong sự nghiệp và quan trọng nhất trong đời tôi. Đó là, chỉ trong những phương trình bí ẩn của tình yêu, logic và lý trí mới thực sự tồn tại. Tôi ở đây tối nay chỉ vì em là tất cả lý do của tôi." Đó là lời Nash nói thật, không phải phim. Tình yêu của Alicia không phải chuyện cổ tích. Nó là thứ mạnh hơn bệnh tật, hơn ảo giác, hơn cả toán học vĩ đại. Mấy bạn ơi, nếu hôm nay bạn đang stress, trầm cảm, đang hy sinh thầm lặng cho ai đó, đang nghĩ mình cô đơn quá, hãy dành ít thời gian nhớ về bà Alicia. Bệnh tâm thần không phải hết thuốc chữa. Tình yêu chỗ dựa an toàn thời gian, có thể làm điều y khoa gọi là thần kỳ. Cuộc đời đẹp không phải vì nó không bao giờ gãy, mà vì nó có thể được hàn gắn nhờ một người chưa bao giờ thực sự bỏ đi. Cảm ơn bà con đã nghe tới giây cuối cùng. Nếu câu chuyện này chạm tới tim bạn, comment chữ Alicia ngay dưới đây nghe. Like nếu bạn tin tình yêu cứu được người. Share cho ai đang cần hy vọng. Kênh Nhất Thế Giới hẹn gặp lại ở video sau, có thể là về con trai Nash hoặc những câu chuyện tình yêu thật khác. Yêu thương mấy bạn dữ lắm, ngủ ngon nghe. Bye!